Hương xin mến chào cô chú anh chị đang xem kênh Bích Hương miền Tây. Hương đang đứng ngay chỗ cái vườn rau nhà Hương nè. Sáng hôm nay á, là nhà Hương sẽ ăn với cá nướng. Thì Hương sẽ đi vô cái vườn rau để Hương hái mấy cái rau này để ăn sống á. Đây là rau thơm nè, cái rau thơm. Rau này ăn với cá nướng. Cái này có hoa luôn, cắt mấy cây dài dài này trước. Đây. Hoa nó đẹp quá trời luôn nè. Đây là rau húng nhũi. Tốt quá trời luôn. Vườn rau này là vườn rau sạch của nhà Hương. Đây là rau diếp cá. Cá nữa. Cái này là rau diếp cá. Đây là rau húng nhũi nè. Mình sẽ cắt rau húng nhũi luôn. Đây. Thơm quá à. Đây là cây rau quế nhà Hương nè. Cái cây rau quế này á thì bỏ vô nấu canh chua thơm lắm. Rau sạch nhà Hương trồng không à. Đây là cải mới xạ lên nè. Đây là rau muống. Còn này là rau cần. Cái phải đạp luôn đi. Đây là cái đám rau cần nó tốt quá trời luôn nè. Rồi đây là rau răm. Đây là cái cây rau quế đất. Rau quế đất này ăn nó có vị thơm mà nó ngọt nhẹ. Đây. Cắt hai nhánh này nữa. Đây. Đi dạo vườn rau một tí xíu là đủ ăn rồi đó. Mấy cái hoa của rau diếp cá nó nở lên nhìn đẹp quá à. Đây là cái luống cải xanh. Có trời luôn. Thì cái cải xanh này á, nhà Hương trồng bằng cho cháu với phân gom mình để mục á, không có dùng thuốc gì hết trơn á, nhưng mà nó vẫn tốt lắm luôn.
cái vườn rau muống nữa. Đây mấy cọng rau muống. Còn cái này là bạc hà này, nó canh chua. Cái này là cải xanh, cải màng dưa nè. Nhà Hương cũng trồng được mấy cây. Cái này là rau cải trời. Dừng biết rồi, cứ đi lại. Này là cây cải trời. Cái hoa nó màu vàng vàng. Rau răm. Cái này là rau ngò ôm tía. Hình như buộc cái gốc hay sao á. Ra buộc gốc bên đó rồi. Rồi buộc như sao mà mát đây. Túng đâu bên đó vậy, bên kia túng qua. Bên đâu? Buộc 2 gốc rồi, gốc bển cái gì nó thầm xuống bên đây lại. Cái trái dọn bên đây. Con cá bự thế nè. Có con cá bự rồi. Có cái cây này ra đây. Còn cây nữa nè. Có con cá nè. Con nào bắt ở ngoài trong nó thấy đường, ra đây có thấy đâu. Con nó sần mình không? Con này nè. Con nào? Con nó gù gù mù mù đó. Con đó phải không? Ra đây cái giọt cái gỗ ra được hả? Nhảy rồi nghe. Bỏ đỡ đi rồi cầm à. Có đâu. Đây một con cá lóc. Con cá lóc này Hương sẽ mần ra nướng mỡ hành. Cá lóc này Hương sẽ nướng mỡ hành, đậu phộng nữa. Được chưa? Dừng cái ra. Dạ vâng, thử lên. Xử đang hết cái bụi hành luôn vậy. Đủ làm mỡ hành rồi đó. Cái bịch đậu phộng nha. Nè, thấy các bạn gõ đúng không? Nhưng mà để chị đổ ra nè. Thấy gì không? Nó còn vỏ không vậy? Con kiến nó ăn hết trơn luôn rồi. Con kiến mà nó còn lương lẹo nữa cái này trời. Nó chơi vỏ không luôn, nhìn tưởng đâu là còn hột. Cái món đậu phộng. Mẹ ơi, con tưởng đâu còn đậu phộng, con nói là làm cái món cá mỡ hành đậu phộng ai về còn vỏ không à. Mà giống như là còn y chang hột quyên vậy đó. Nè con kiến nè.
Thì đây Hương đang nướng cá lóc với cá chê. Đây là cá Hương đã nướng xong rồi. Xin mời cô chú anh chị cùng ăn cơm sáng với Hương nha. Thì Hương sẽ ăn với bánh chéo. Rau xanh, cải xanh vô, dưa leo, rau húng nhủi, nước cá, cải bắp thơm, đây là rau quế đất. Đây là cái nước. Mình sẽ cuốn. Hương xin mời cô chú anh chị cùng ăn với Hương. Được.